Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Cuối cùng thì siêu phẩm hoạt hình 3D Kiếm Lai phần 2 đã quay trở lại rồi đây. Những nhân vật mà chúng ta quen thuộc trong phần 1 sẽ được khắc họa sống động hơn, khí chất cũng trưởng thành hơn qua từng khung hình. Để giải mã sức hấp dẫn của phần mới, hãy cùng mình khám phá những tình tiết quan trọng mà nhà sản xuất đã hé lộ qua trailer nhé. Với thời lượng là 1 phút 45 giây, ít nhất đã có 8 sự kiện được khẳng định chắc chắn sẽ xảy ra trong phim. Theo dòng thời gian thì những sự kiện đó sẽ là: 1. Lần đầu gặp A Lương. 2. Cao thủ đại ly tập kích, A Lương vấn tâm trần bình an. 3. Bạch xà hắc mãng, sơ hiển hiếm khí. 4. Chu lập ám sát bình an, đại ly vây công A Lương. 5. Bạch ngọc kinh. 6. Áo cưới nữ quỷ. 7. Phân thánh thu đồ, tâm ổn đại thành. Không dài dòng nữa, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những sự kiện ở trên kia trước khi bắt đầu thưởng thức phần 2 của Kiếm Lai các bạn nhé. 1. Sơ kiến A Lương. Mới có một thời gian không gặp mà thiếu niên Trần Bình An ngày nào vẫn còn thấp thấp đen đen, bây giờ đã có vẻ cao lớn, trưởng thành hơn rất nhiều rồi. Chỉ vừa mới xuất hiện ở khung hình đầu tiên trong trailer thôi mà Trần Bình An đã làm tiểu nữ rung động đến khó kiềm chế đấy ạ. Cho nên phải tạm thời gác lại tình tiết Trần Bình An đối đầu với Bạch xà hắc mãng, chúng ta cùng trở lại thời điểm nhóm người lần đầu gặp gỡ A Lương. Mà nói đến A Lương thì cũng phải công nhận là nhà sản xuất chắc hẳn đã phải gồng rất nhiều trong việc cải biến hình ảnh của vị kiếm khách này. Bởi vì theo nguyên tắc thì dáng vẻ của hắn là vớ va vớ vẩn đấy các đạo hữu ạ. Thế mà lên phim nhìn cũng rất ra gì và này nọ đúng không? Có lẽ thời gian đồng hành cùng A Lương là khoảng thời gian an toàn cũng như yên bình nhất mà Trần Bình An có trong toàn bộ phần 2 này. Bởi vì ngay sau đây là sự kiện nối sự kiện, âm mưu chồng âm mưu. Ngay bây giờ là sự kiện thứ 2, đại ly tập kích, A Lương vấn tâm Trần Bình An. Đại ly hoàng hậu Dư Nam Châm đã không đạt được mục đích sau khi nói chuyện với Nguyễn Cung về việc bà muốn lấy mạng Trần Bình An. Sự tôn trọng tối đa của bà đối với vị thành nhân đương nhiệm này chính là sẽ không ra tay đối phó với đám người ở trong phạm vi Ly Châu Động Thiên. Cho nên, hai cao thủ mà bà ta phái đi đã sẵn sàng ra tay ngay khi mục tiêu ra khỏi phạm vi bảo hộ của Nguyễn Cung. Thật may mắn là nhà sản xuất cũng rất có tâm khi cho hai cao thủ này thêm đất diễn chiến đấu. Cho trong nguyên tắc thì hai đồng chí này thuộc diện nhận cát xê rồi đi bán muối ngay sau cánh gà. Vậy thì hai đồng chí này là ai? Cả hai đều đúng là chân chính cao thủ. Một người là kim đan cảnh, một người là kim thân cảnh, đều là dạng người đã vào sinh ra tử trên chiến trường. Cộng thêm việc hai người này lại còn am hiểu kết hợp tác chiến, đã cùng nhau hoàn thành nhiều nhiệm vụ. Cho nên sự ăn ý là không cần nghi ngờ. Trước hết, với cảnh giới và hệ thống tu luyện bổ trợ lẫn nhau, công thủ vệ toàn, thì dù cho đối thủ có là nguyên anh lão quái thì rất có thể phải bỏ của mà chạy lấy người. Chỉ tiếc là đối thủ hai người gặp phải quá mạnh, không phải nguyên anh hay ngọc phác, thậm chí là tiên nhân cũng không sánh nổi, đó là phi thăng cảnh, lại còn là phi thăng cảnh kiếm tu. Cho nên tin tức mà hai người dùng mạng sống để truyền về qua thi thể của mình chỉ có thể là đối thủ rất mạnh. Cũng trong cùng đêm mà hai cao thủ của đại ly bỏ mạng, A Lương mở ra vấn tâm cục đầu tiên dành cho Trần Bình An. Tiểu nữ cũng rất tò mò là nhà sản xuất sẽ làm thế nào để lột tả được hết sự biến hóa vi diệu trong tâm lý của Trần Bình An sau khi trải qua vấn tâm cục này. Sự kiện thứ 3 trong phần 2 này, hắc mãng huyền xà, sơ hiển kiếm khí. Những gì các bạn mong chờ, ví dụ như đánh đấm mãn nhãn, kỹ xảo bắt mắt, thiết kế nội dung kịch tính, khiến cảm xúc phập phồng như đi tàu lượn thì hãy để nhà sản xuất lo, đảm bảo sẽ chỉ có thể là vượt mong đợi của người xem. Ở đây, mình sẽ cung cấp một số thông tin thú vị bên lề của sự kiện này, ví dụ như tại sao hắc mãng và bạch xà lại tấn công đám người, kết cục của chúng ra sao và một số bí mật nhỏ nữa. Hắc mãng và bạch xà đang trong giai đoạn chuẩn bị đột phá cảnh giới, cho nên trong mắt chúng thì một võ phu năm cảnh Chu Hà vào lúc này giống như một miếng bít tết thơm ngon, bổ béo. Trần Bình An thì là một miếng ba chỉ heo nửa nạc nửa mỡ hoàn hảo, còn đám nhỏ Lý Bảo Bình, Lý Hòe thì trên thân tỏa sáng lấp lánh, do chúng là người mang theo phần lớn văn vận của Văn Thánh nhất mạch, ăn vào chắc chắn sẽ là cơ duyên lớn vô cùng. Kết quả thế nào thì ai cũng biết rồi, đây chỉ là một sự kiện nhỏ trong cuộc hành trình mà thôi. Bạch xà bay đầu dưới một tia kiếm khí mà Trần Bình An bắn ra, còn hắc mãng thì đồng ý với đề nghị của Trần Bình An về Lạc Phách Sơn trông núi cho hắn. Điều thú vị ở đây là A Lương không nói cho Trần Bình An biết cả hắc mãng lẫn bạch xà đều là giống cái. Sau này, hắc mãng tu luyện có thành tựu, đã hóa hình trở thành một vị tiên tử vô cùng thướt tha luôn. Thế hóa ra hắc mãng mới là nữ nhân đầu tiên mà Trần Công Tử mời về Lạc Phách Sơn, lại còn là mời về đăng ký hộ khẩu ở đấy luôn nữa chứ. Đề nghị các đạo hữu giữ kín bí mật này, chứ để Ninh cô nương biết là Bình An chỉ có nước ăn kiếm thay cơm. 3 sự kiện tiếp theo diễn ra gần như là song song, đó là Chu Lập ám sát Bình An, đại ly vây công A Lương, Bạch Ngọc Kinh có thể gộp lại thành sự kiện lớn nhất phần 2 này. Nguyên nhân của sự kiện này bắt nguồn từ tin tức của hai cái xác gián điệp mà đại ly hoàng hậu đã phái ra, đó là đối thủ rất mạnh, mạnh đến mức nào ư? Ít nhất phải là tu sĩ ngọc phác cảnh, khả năng rất lớn là một vị tiên nhân cảnh, bởi vì nếu kẻ địch là nguyên anh cảnh sẽ không thể nào đoạt mạng hai người chỉ với một đao, lại còn có thể đánh nát toàn bộ tâm mạch của hai người chỉ với một đòn như thế. Lại thêm nữa là thân phận của A Lương trong mắt đại ly thì quá là thần bí. Cả hai yếu tố trên đã khiến triều đình phát ra mật lệnh trấn áp hoặc tiêu diệt kẻ này.
cũng có hành động song song với triều đình, đó là Hoàng hậu Dư Nam Châm. Ả ta đã mất đi hai thủ hạ đắc lực nên hận nhóm người Trần Bình An đến nghiến răng nghiến lợi. Cho nên, bà ta đã dùng công danh và lợi lộc để mà dụ dỗ anh trai thứ hai của Lý Bảo Bình, đó là Lý Bảo Trâm, một kẻ tài mọn mà trí lớn, có rất nhiều mưu hành kế bẩn. Còn Chu Lộc thì lại một lòng si mê kẻ như thế, đến mức con bé này ngoài cược cả mạng của mình vào vụ ám sát Trần Bình An ra thì còn kéo theo cả cha của mình là Chu Hà vào sự kiện nữa, buộc ông phải chọn giữa mạng sống của con gái và đạo nghĩa làm người. Theo dự đoán của tiểu nữ thì khi lên phim chắc hẳn sẽ có một trận chiến giữa võ phu hai cảnh Trần Bình An và võ phu năm cảnh Chu Hà vượt ra khỏi nguyên tắc đây, thật sự rất là mong chờ. Kết thúc sự kiện lớn lần này chính là màn biểu diễn mãn nhãn của A Lương, khiến cho toàn bộ Đại Ly biết chữ mãnh được viết như thế nào. Từ đó khiến cho Hoàng hậu nói riêng và cả Đại Ly nói chung không dám có hành động ngăn cản những học trò nhỏ cuối cùng của Tề Tịnh Xuân đi đến Sơn Nhai Thư viện nữa. Hai sự kiện cuối cùng xuất hiện trong trailer lần này là Áo Cưới Nữ Quỷ và Văn Thánh Thu Đồ, Tâm Ổn Đại Thành. Các bạn có biết gì không? Với kinh nghiệm phân tích Kiếm Lai từ những ngày đầu tiên cho tới hiện tại, mình nhận ra một điều là trong trailer của nhà sản xuất tung ra càng ít tiết lộ bao nhiêu thì khi lên phim càng đặc sắc bấy nhiêu. Ví dụ như sự kiện Áo Cưới Nữ Quỷ này, theo nguyên tắc, đây là sự kiện phục vụ cho quá trình trưởng thành của về nhận thức của Trần Bình An khi biện luận giữa tình và lý, giữa đúng và sai. Nhưng khi chuyển thể thành phim thì sẽ không thể bỏ qua tình tiết đối đầu giữa kiếm tu Ngọc Phát cảnh trẻ nhất của Bảo Bình Châu là Ngụy Tấn và đại hiệp nổi danh Trung Thủ Thần Châu Mạc Gia Hứa Nhược. Và để tổng kết cho trailer lần này là sự kiện Văn Thánh xuất hiện, chính thức nhận biết những đệ tử đích truyền đời thứ ba của mình. Trần Bình An cũng trong lần gặp mặt này mà nghe lão tú tài nói về học thuyết căn bản của Văn Thánh nhất mạch, đó là học thuyết trình tự. Nghe thì có vẻ giống môn tư tưởng Hồ Chí Minh hay triết học Mác Lênin, nhưng đây chính là kim chỉ nam giúp Bình An định hình lý tưởng sau này. Hắn chính thức có được hệ thống lý luận để phân tích những vấn đề khó khăn khi biện luận giữa đúng và sai hoặc là giữa tình và lý. Và còn gì hoàn hảo hơn, cảm xúc hơn cảnh mà Trần Bình An cùng Kiếm Tỷ lần đầu cùng nhau xuất kiếm được dùng để kết thúc trailer lần này. Thời của Bình An đến rồi, cản sao nổi nữa. Tiếng kiếm ngân, hào quang tỏa ra, quả là một màn khoe kỹ xảo tiền tỷ, làm lắc mắt người xem. Thực sự là cảm giác nổi da gà trong truyền thuyết các bạn ạ. Xem đến đây thì mình tin chắc rằng Kiếm Lai phần 2 hứa hẹn sẽ khiến cho những khán giả khó tính nhất cũng phải hài lòng. Show phẩm Kiếm Lai 3D sẽ chính thức khai màn vào thứ Năm, ngày 25 tháng 12 năm 2025. Các đạo hữu đã chuẩn bị sẵn tâm hồn đẹp để theo dõi hành trình tiếp theo của Trần Bình An hay chưa? Nhấn ngay vào nút đăng ký và bật chuông thông báo vì mình sẽ còn quay lại với những video phân tích sâu hơn, bóc tách từng chi tiết cho các bạn xem. Giờ thì hãy cùng đếm ngược đến ngày siêu phẩm xuất thế nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!